Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Hôm nay Diễm chia sẻ video cách nấu món bánh canh hẹ Phú Yên xuất xứ từ miền Trung Việt Nam. Bánh canh này đơn giản nhưng mà rất là ngon. Trong video Diễm cũng chia sẻ lại cái cách làm chả cá tiện lợi lắm. Mình có thể làm tại nhà, không cần mua, vừa dai vừa ngon. Bây giờ mình cùng vào bếp làm món bánh canh này với Diễm nha. Đầu tiên mình sẽ đi làm chả cá trước, thì ở đây Diễm có cá phi lê. Với cái công thức này mình sẽ sử dụng phi lê cá biển nha. Nếu mà mình muốn xem kỹ hơn cái cách chọn cá thì mình xem video Diễm có chia sẻ trước đây rồi. Thì phi lê cá này là cá xay ha, nó sẽ có xương còn sót lại nè. Vì vậy mình sẽ lấy xương hết ra, kiểm tra cho kỹ nha. Sau đó mình sẽ cắt ra thành từng cái lát mỏng có độ dày khoảng từ 2 cho tới 3 mm. Thêm một lưu ý là khi làm chả cá với cá biển thì mình sẽ sử dụng cá tươi, tức là chưa cất qua tủ đông đá nha, như vậy thì cá nó mới dai được. Đây là 1 kg cá mà Diễm đã cắt ra. Bây giờ mình đi pha gia vị thì Diễm có 8 g muối, 25 g đường, cách đo bằng muỗng thì Diễm ghi ở phần miêu tả video, 8 g bột nêm gà, hoặc là mình có thể sử dụng bột nêm thường cũng được, 2 g bột nổi, 24 g tinh bột khoai tây hoặc là tinh bột bắp, tinh bột năng đều được, 20 g nước mắm, 30 g dầu ăn. Nếu mà mình thích ăn mềm béo hơn thì mình cho 40 g. Mình trộn hỗn hợp lên cho thật là đều, sau đó mình sẽ cho lại vào trong cá mà mình đã cắt rồi ha. Cho vào cá rồi thì mình đeo bao tay vào, mình bóp cho cái gia vị này nó thấm đều vào thịt cá. Mình nên bóp cho thật là đều, thời gian khoảng từ 3 tới 5 phút. Như vậy Diễm thấy làm cho cái chả cá khi mà nó xong nó sẽ dai hơn. Lúc này mình thấy là cá nó cũng bắt đầu đã dai rồi ha, nó đàn hồi rất là tốt. Diễm lấy một cái túi đông đá đó, Diễm cho cá này vào trong túi và mình sẽ cất vào trong tủ đông đá. Mình sẽ dàn cá ra cho nó mỏng ha, có độ dày khoảng từ 4 cho tới 5 cm. Tùy mình có thời gian hay không. Nếu mà mình có thời gian thì 2 tiếng sau mình lấy ra mình làm, còn không có thì mình cứ để tối đa là 1 tuần lễ nha. Thì cái này Diễm để được 5 ngày thì mình thấy nó rất là cứng. Vì vậy bây giờ mình không có mang đi xay liền được, mà mình sẽ để ở đây cho nó tan ha, ở nhiệt độ phòng. Tùy nhiệt độ nhà mình á, thời gian khoảng từ 20 cho tới 40 phút. Sau 40 phút thì Diễm kiểm tra, Diễm thấy nó đã tan rồi nè, nhưng mà chưa có tan mềm nha, lưu ý ha. Đó, mình bẻ bên ngoài thì mình thấy nó mềm, nhưng mà bên trong còn rất là cứng. Đừng có để tan mềm quá thì mình quết nó sẽ không có dai. Hôm nay Diễm sẽ chia sẻ thêm cái cách mình xay. Mình sẽ dùng cái lưỡi dao bằng sắt nha, và mình bẻ cá ra thành từng cái miếng nhỏ. Và lưu ý là mình không có nên xay nhiều cùng một lúc. Cái lượng cá này thì Diễm chia ra làm 2. Cho vào cối xay mình thấy như vậy là được nè. Đầu tiên mình sẽ bật cái tốc độ thấp thôi và mình xay trong vòng 30 giây để cho cá nó tơi ra đó. Và với cách dùng máy để xay thì mình không nên xay tối đa quá 30 hoặc 45 giây một lần. Diễm thấy nó tơi ra như vậy nè, thì bây giờ mình mới tiếp tục mình bật máy lên ở cái tốc độ cao và mình xay thêm 30 giây nữa. Diễm cứ xay như vậy đó, mỗi lần 30 giây, sau 30 giây mình mở ra mình kiểm tra. Thường cá nó sẽ bị dồn lại, hoặc là những cục cá nó còn cứng như vậy nè, thì mình sẽ tơi nó ra giúp cái máy. Như vậy thì cái máy của mình xài nó sẽ bền hơn. Sau khi tơi ra rồi thì Diễm tiếp tục Diễm xay ở cái tốc độ cao 30 giây nữa. Thì tổng cộng cái thời gian này mình xay khoảng từ 3 cho tới 4 phút. Cá thì Diễm thấy nó dễ xay hơn là thịt. Cứ mình mở ra mình thấy nó dồn cục thì mình cứ tơi nó ra thôi. Và mình xay cho tới khi mình thấy cái thành của cái cối xay nè, nó có những cái cá nhuyễn như vậy xung quanh, là lúc này là cá Diễm thấy nó đã đạt đó. Thì Diễm xay tổng cộng cái này là 3 phút 30 giây á. Đó, mình gỡ ra mình thấy cá nó rất là nhuyễn và dẻo nữa. Thì lúc này mình mới nêm các gia vị như hành, tỏi và tiêu. Mình muốn nêm hành, tỏi, tiêu tươi cũng được ha. Diễm dùng là bột. Đây là phân nửa lượng cá, vì vậy Diễm cho 1/2 muỗng cà phê bột tỏi, 1/2 muỗng cà phê bột hành và 1/3 muỗng cà phê tiêu. Nếu mà mình thích thì là hoặc là hành sống, hành tươi mình cho vào cũng được luôn. Sau đó mình sẽ xay một lần nữa ở cái tốc độ cao nhất trong vòng 30 giây là cá mình xay đạt
Còn nếu mà mình thích sử dụng máy quết thì mình coi video Diễm có chia sẻ trước đây rồi nha. Đó, cá mình xay xong để Diễm quay gần. Lúc mà mình múc lên thấy nó rất là nặng tay và nó dẻo. Nếu mà mình muốn dai hơn nữa mình có thể mang ra mình đập hoặc là mình quết thêm, nhưng mà Diễm thấy như vậy nó đã rất là ngon rồi. Mình sẽ múc ra tô ha. Nếu mà không mang chiên liền thì mình mang mình cất vào trong tủ lạnh. Lưu ý là không đông đá nữa nha, tại vì mình đã đông đá rồi. Khi chiên á, thì mình sẽ vo mỗi cái viên cá là khoảng 200g. Mình có thể dùng muỗng á, mình tém thành viên, nhưng mà Diễm thấy mình dùng tay đó, mình bóc từng cục cá xong mình đập xuống khoảng cỡ từ 5 cho tới 6 lần. Như vậy giúp cho cá nó đặc bên trong, nó không có bị rỗng. Như vậy nó sẽ dai, nó chắc hơn. Sau đó mình sẽ tém lại thành một cái viên tròn, rồi mình ấn cho nó dẹp xuống. Thì cái độ dày á, khoảng cỡ từ 3 cho tới 4 cm ha. Mình thoa tí xíu dầu lên trên như vậy, giúp cho nó bóng và nó mượt, mình cầm lên nó không có bị dính tay. Đó, để Diễm cầm lên thử. Như vậy thì mình chiên rất là ngon nè. Mình bắt dầu lên bếp đó, thì dầu ăn mình cũng không có nên cho nhiều ha. Chả này thì mình chiên không có cần nhiều dầu quá thì nó văng ra ngoài, và Diễm thấy á, cái vỏ bên ngoài á, nó dễ bị phồng, nó dai, nó không có ngon. Khi mà dầu nóng đủ rồi á, thì mình cho chả cá vào mình chiên, và mình chiên ở cái lửa là trung bình thấp. Bếp Diễm á, có 9 số thì Diễm để xuống 5,5, và với cái lượng cá là 200g mỗi miếng như vậy. Tổng cộng thời gian mình chiên cho nó chín là 15 phút. Mỗi 5 phút á, mình sẽ trở mặt cá, thì sau 15 phút nó sẽ chín đều vàng, không hề bị cháy. Và mình chiên xong á, cái bếp của mình cũng rất là sạch, nó không có bị văng dầu. Chả cá này á, nếu mà mình không thích chiên á, mình cũng có thể luộc ăn vẫn dai ngon ha. Dưới cái lượng cá này á, thì mình sẽ làm được 6 miếng như vậy. Mình chiên làm 2 lần là xong. Đây là chả cá mà Diễm đã chiên tổng cộng là 15 phút. Nó đã chín vàng đều, rất là thơm luôn. Mình cho tiếp tục 3 miếng cá còn lại vào mình chiên ha. Vậy là mình đã xong, làm rất là nhanh gọn lẹ và tiện lợi. Chả cá này á, mình ăn nóng thì nó sẽ rất là dai, để nguội á, thì nó chắc lại hơn. Mình có thể bảo quản trong tủ đông đá ha, nhưng mà chả cá khi mà lấy từ trong tủ đông đá ra đó, mình phải để cho nó thiệt là tan luôn á, thì á, mình ăn á, nó mới ngon, không ấy nó dễ bị xốp bên trong. Nếu bảo quản trong tủ lạnh thì được 1 tuần. Mình đã làm xong chả cá rồi, bây giờ mình qua mình nấu bánh canh nha. Nước lèo của bánh canh này mình lấy cái vị ngọt từ thịt và xương cá, thì ở đây Diễm có 500g. Mình nên dùng cá biển á, mình nấu á, nó sẽ ngon hơn. Bánh canh hẹ của miền Trung á, thì sử dụng cá dầm, Diễm không có thì ở đây Diễm sử dụng cá khoầy tê nè. Mình có cá biển là được. Bắt một cái nồi lên bếp á, Diễm cho vào 1 muỗng canh dầu ăn. Tiếp theo là 3 tép tỏi á, mình đập cho nó dập tí xíu nha. 6 củ hành tím. Bật bếp lên á, mình để lửa lớn và mình sẽ khử dầu ha, làm cho cái mùi dầu á, nó thơm hơn. Như vậy thì cái bánh canh á, nước cá lúc mình luộc nó không có bị tanh. Khi hành tỏi đã thiệt thơm rồi thì Diễm cho vào 1,5 lít nước. Và mình nấu cho nước này sôi ha. Khi nước sôi á, thì mình cho cá vào. Mình cũng có thể nấu nước dùng xương, nhưng mà thực ra mình nấu nước xương thì nó lại ra không có giống vị như là cái bánh canh hẹ của Phú Yên được. Mình nêm vào 2 muỗng cà phê muối ha. Và nếu mà có bọt á, thì mình sẽ hớt bỏ cái phần bọt đi. Mình nấu ở cái lửa trung bình trong vòng 15 phút, không đậy nắp nha. Nếu mà mình có cái đầu cá mình nấu thì cái nước lèo nó ngọt hơn nữa. Nước lèo bánh canh này thì không cần phải trong vắt ha. Quan trọng là cái nước lèo nó ngọt và nó không có bị tanh là được. Sau 15 phút thì mình sẽ vớt cá ra. Và mình cũng vớt luôn cái phần hành tỏi ra khỏi cái nồi nước lèo luôn. Sau khi vớt sạch hành tỏi ra rồi thì mình sẽ nếm lại ha. Diễm nếm lại thì Diễm nêm thêm 1 muỗng canh hạt nêm nấm nữa. Thì Diễm thấy rất là vừa ăn. Cái hạt nêm nấm này thì Diễm dùng cái hiệu của Maggi. Cái nước lèo này mình không có nên nêm cho nó ngọt như là kiểu miền Nam ha. Nước lèo nó có cái vị ngọt thanh từ cá là được. Đây là bánh canh mà Diễm tự làm nè, rất là đơn giản. Cái công thức cách làm thì Diễm để cái link ở phần miêu tả video. Cái sợi bánh canh mình sẽ làm cái sợi bánh canh nhỏ chứ không có to như là sợi bánh canh miền Nam. Thì cái khuôn để ép ra đó, Diễm sử dụng cái khuôn này.
Nó nhìn nó như sữa bún nhưng mà lúc mà mình nấu nó sẽ nở ra hơn tí xíu. Ăn cái sữa bánh canh nhỏ này thì nó trong, nó dai rất là ngon. Một nguyên liệu không thể thiếu đó chính là hẹ. Thì hẹ này Diễm mua một bịch đó, nó là 100g, mình dùng hết luôn ha. Mình rửa cho thật là sạch. Sau đó mình cắt cho nhuyễn. Thì ở Việt Nam hoặc là miền Trung á, cái hẹ nó sẽ nhỏ, nó nhuyễn hơn và rất là thơm. Mình không có thì mình sử dụng hẹ này ăn tạm cũng ngon lắm. Chả cá này thì Diễm làm rồi Diễm cất tủ lạnh nè. Mình sẽ cắt ra thành từng cái miếng nhỏ vừa ăn ha. Vậy là mình đã chuẩn bị xong những cái nguyên liệu để mình múc được một tô bánh canh rồi. Khi mà ăn á, thì mình bắt cái nồi nước lèo lên bếp cho nó sôi. Sau đó mình thả bánh canh vào. Khi mình thấy bánh canh nó nổi lên trở lại mặt nước á, thì mình múc ra tô được. Tùy mình thích ăn bánh canh nhiều hay ít ha. Nhưng mà cái bánh canh hẹ này á, thì mình không có nên cho nhiều. Với công thức nước lèo này thì nó sẽ đủ cho một cái công thức bánh canh. Tùy mình múc tô nhỏ hay là tô lớn á, thì sẽ được 5 hoặc là 6 tô. Khi múc ra rồi thì mình cho cá nè. Tiếp theo là mình cho chả cá. Và tùy mình thích á, mình có thể luộc thêm trứng cút ha. Thật ra thì Diễm thấy chỉ cần cá và chả cá không thì cũng đã đủ ngon rồi. Rồi mình cho hẹ, nhớ cho thiệt là nhiều mới ngon nha. Tiếp theo là hành phi nè, cho tí xíu sẽ rất là thơm. Rồi mình rắc tiêu lên. Rồi mình có ớt xay hoặc là ớt mình băm cho thiệt là nhuyễn đó. Nếu ăn cay thì mình dùng ớt hiểm ha, không ấy thì mình dùng ớt sừng là được rồi. Dắt thêm tí xíu nước cốt chanh lên nữa. Vậy là mình đã xong tô bánh canh hẹ Phú Yên rồi. Ngon lắm luôn. Khi ăn á, mình nên có thêm một cái chén nước mắm á, dầm thêm ớt để mình chấm với cá nha. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em có được món bánh canh hẹ Phú Yên thiệt là ngon. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.